Chào mọi người, lại Tích đây. Tích có một cái thông báo là Tích vừa chi một khoản tiền rất là siêu to khổng lồ, chi hơn khoảng gần 3,5 triệu chỉ để mua một cuốn sách nữa. Một cái cuốn sách này thôi mà chỉ dùng một lần cho một kỳ này thôi. Cuốn sách mắc như con chó. Ok, mà điều đầu tiên cởi áo này ra quá nực. Trong phòng thì lạnh mà ở ngoài rất là nóng. Ok, qua để đây sẵn ha. Rồi, ok, giới thiệu lại. Thì vô lại là Tích đây. Thì hôm nay Tích làm một cái clip này thì nói chung nó cũng là nhã hứng thôi. Tại vì Tích vừa chi một cái khoản tiền, nhưng mà Tích đã nói là gần 3,5 triệu để mua một cuốn sách như vậy. Thì thiệt sự ra đây là một trong những cái vấn đề trăn trở đối với du học sinh khi mà nhắc tới vấn đề mua sách, đó chính là gì? Ngán. Và đồng thời khi mà Tích làm cái clip này cũng như là giải thích với một vài phụ huynh, cũng như là đặc biệt là đối với ba mẹ của Tích thì tại sao mà mua sách ở đây mắc, thì thiệt sự ra là muốn nói rằng dạ ba mẹ ơi, con xài tiền rất là hợp lý và khoa học. Ok, thì cái vấn đề ở đây đó chính là sách ở đây nó rất là mắc, mà nó mắc cũng là có lý do riêng. Là tại vì sao? Là cái quyền mà tác giả tác phẩm hay là cái bản quyền ở bên này nó rất là được tôn trọng. Những cái sản phẩm mà về tài nguyên tri thức thì rất là được tôn trọng, nên chính vì thế cái việc mà mình sử dụng sách copy nó sẽ là một cái cấm kỵ ở bên này. Khi mà ở Việt Nam Tích đa phần là Tích sử dụng sách copy để mà đi học. Chỉ cần đi vào thư viện thôi, mượn một bộ sách thôi. Một bộ sách đó nếu mà tính ra trị giá nó là tầm khoảng 1,5 triệu cho cả bộ, thì mình chỉ cần tốn khoảng 300.000 cho tổng bộ đó, mà với một bản photocopy thôi, trắng đen thôi. Nên chính vì thế cái chi phí mà dùng sách ở Việt Nam rất là rẻ. Nên đúc kết kinh nghiệm mà sau 10 mấy tháng mà Tích học du học thì Tích sẽ có những cái chiêu trò để giảm thiểu được cái việc mua sách cho các bạn. Ok, chúng ta bắt đầu nha. Thì cái điều đầu tiên là chúng ta vẫn mua sách như thế, nhưng mà chúng ta sẽ, một là chúng ta sẽ mua sách cũ, hai là chúng ta thuê. Thì ở đây Tích sẽ có 3 cái nơi. Thứ nhất là đó là hiệu sách của trường. Thì thường tất cả các trường đại học đều có một cái hiệu sách, một cái bookstore để cho các bạn mua sách cũng như là thuê sách. Trường thì bán khá là mắc, cho dù sách mới, sách cũ thì cũng cái con số nó vẫn khá là to. Thuê thì nó có thể giảm thiểu được khoảng 30 cho đến 40%. Thì đó là ở hiệu sách. Như là cái cuốn sách này đi, thiệt sự ra Tích có thể mua cuốn sách cũ rồi, nhưng mà tại vì nó có một số lý do nên là Tích mới mua sách mới. Thì lý do đó Tích sẽ giải thích sau. Cái thứ hai đó là thường các trường đại học họ sẽ có những cái forum hay là những cái group, giống như ở trường Bắc Alabama của Tích đi, thì họ sẽ có một cái group đó là UNA Book Exchange Student. Thì ở trên đó tất cả các bạn sinh viên hay cựu sinh viên và ngay cả giáo viên, họ sẽ bán sách vào những kỳ đầu năm hay những kỳ cuối năm, thanh lý những cái bộ sách như thế nọ, thì kiếm với một giá rất là thoải mái. Thì ví dụ như cái cuốn sách này Tích có thể kiếm được một cái cuốn sách mà nó chỉ có 30 đồng. 30 đồng cho một cuốn sách như vậy thôi, mà bây giờ tôi phải tốn khoảng gần 150 để mà tôi mua cái cuốn này. Rồi thì cái tiếp theo đó chúng ta có thể lên những cái trang web như là Amazon, eBay, hay là như là cái trang có một cái trang mà Tích không có biết là Tích gọi nó tên như thế nào, nó gọi là CHIGG. Lên trên đó mình cũng có thể mua sách cũ, mình cũng có thể thuê sách với cái giá rất là vừa phải và có thể là giảm thiểu đến 50%. Đó là cái cách thứ nhất. Cái cách thứ hai đó là mình sẽ đi tìm những cái bản mà ebook hay là những bản digital. Đây là những cái bản ebook và digital như vậy. Thì thường những cái bản ebook và digital này giá nó khá là rẻ luôn. Kỳ đó Tích mua một cuốn sách nó là 120 đô, nhưng cái bản digital của nó chỉ là tầm 15 cho đến 25 đồng thôi. Thì thiệt sự ra các bạn cần lưu ý khi mà các bạn mua ebook và digital thì nó sẽ có hai hướng, đó là cái user, cái tên mà tài khoản mình sử dụng một là ngắn hạn ở đây có thể là 1 kỳ, dài hạn có nghĩa là mình mua cái bản digital đó và mình xài luôn. Đó là hai cái điều mà mình nghĩ mà các bạn cần chú ý. Và ở đây nó có một cái ngoại lệ như thế này. Đó, ví dụ như đây là một cái mà Tích gọi là access code, thì thiệt sự là
tôi nói thiệt á là hồi ở Việt Nam tôi không biết access code là gì, qua đây tôi mới biết access code là gì. Watch that. Thì access code nó là một cái code của một cái khóa học mà khi mình dùng cái đó mình đăng ký ở trên mạng thì mình có thể giống như là một cái lớp online, mình làm những cái bài test online, và khi mà mình sử dụng cái access code này nó có include cho mình sẵn cả ebook luôn. Nhưng mà để mua cái access code này á rất là mắc, nên chính vì thế cái access code này cũng như là mình mua mới á là nó cũng trăm mấy rồi, nhưng mà cố gắng tìm những nơi mà nó mua cũ đi, mặc dù là cái phần trăm mà mua cũ nó rất là ít đó. Nên chính vì thế cái bản ebook và digital nó rất là tiện lợi, nhưng mà thiệt sự là có nhiều vấn đề. Ai thích ebook chứ thiệt ra Tích không thích ebook lắm. Oh really? Thì cái cách thứ ba đó là một cái cách mà Tích nghĩ là khá là thú vị đối với anh em người Việt mà du học sinh Việt Nam ở đây, đó chính là cùng nâng cao tinh thần học tập, cùng nâng cao tinh thần dân tộc, tự hào dân tộc. Đó chính là chúng ta mua chung một quyển sách, giống như ba thằng mua chung một quyển sách thì 150 thì chia ra thằng 50 thôi. Thì thiệt sự ra cái cách này á là cũng là một trong những cái cách khá là tiết kiệm, nhưng mà có điều khi mà các bạn quyết định lựa cái cách là ba thằng đi mua cuốn sách như vậy á thì các bạn cần phải phân lưu ý ra là người này học giờ này, người này học giờ kia. Thì cái tiện lợi của việc mà mua sách chung á thì giúp cho các bạn có thể là giống như là có thời gian học chung với nhau, có thời gian chia sẻ những kiến thức cũng như là những cái kinh nghiệm với nhau. Nhưng mà có một điều là cái cách này á, nếu mà không sắp xếp thời gian á là dễ mất lòng anh em lắm. Và cái cách thứ tư, đây là cái cách mà nó hơi bận một tí, mà cái cách này thì Tích hay sử dụng. Tích không có tốn tiền mua sách, mà thay vào đó Tích sẽ vào thư viện, Tích mua cuốn sách đó, và khi nào mà mình học cái chapter nào á thì mình chụp lại, chụp bằng điện thoại, chụp lại. Bây giờ ai thì cũng xài smartphone thôi, nên là cái việc mà chụp hình một cái cuốn sách đó, nó rất là dễ. Và đặc biệt hơn đó là khi mà các bạn đi học, tất kỳ các khóa học ở bên này á, thầy cô đều cho các bạn một cái giáo án hay còn gọi là cái syllabus, thì giúp cho các bạn có thể là check coi là mình học giờ này là mình học môn gì, giờ này là mình học bài gì, và giờ này có kiểm tra gì hay là có homework gì. Thì tất cả khi mà những cái khóa học mà Tích không có yêu cầu xài sách á thì đa phần là Tích đều vào thư viện và Tích đi chụp hình. Chị nó bao là đảm bảo là bao tiết kiệm luôn, và tới cuối kỳ tự nhiên mình vô tình mình có thêm một cái cuốn quyển sách như vậy và có thể là mình truyền cho các bạn lần sau. Đó là cái cách mà Tích hay xài. Ở bên này á làm mọi cách để giảm thiểu được chi phí mua sách. Thiệt sự ra mà mua một cái cuốn sách như vậy á nó khá là tốn, nhưng mà sau này á các bạn có thể là thanh lý nó lại với một cái giá gì đó, thì ít ra là sau khi học nó cũng có một tí tiền để mà ăn ủi. Thì giống như Tích đã có nói hồi nãy á, là có những cái khóa học á họ yêu cầu những cái access code như vậy. Thì ở bên này nó rất là ngộ. Đây là một bộ đúng không? Thì một bộ này là bao gồm sách và access code chung. Cái giá nó sẽ rẻ hơn so với việc các bạn chỉ mua một cái cuốn sách. Tôi không hiểu làm sao mà cái cuốn sách này á giống như bán thường đó là 160 đô, mà tự nhiên có cái access code này nó chỉ là 149 đô thôi, và cái access code này chỉ là 120 đô. Nó lạ gì đó, nên là bắt buộc là mình phải chọn cái lựa chọn thứ hai thôi, đó chính là mình mua cuốn sách và một cái access code như vậy. Mà tức một cái vì sao không? Là mua cái access code này á nó đã bao gồm cả là cuốn sách ebook rồi, cầm một cái cuốn sách gốc và một cái cuốn photo á là nó đã khác rồi. Cầm cuốn sách photo đang trắng học chán lắm, hồi xưa như Tích học ở Việt Nam nó chán, cực kỳ chán luôn. Nhưng mà tự nhiên học một cái cuốn sách gốc như vậy, nó có màu rồi trang sách rồi nhìn màu mè, nó cũng khiến cho chúng ta học khá là vui và tạo động lực cho chúng ta học tốt hơn. Thì thiệt sự khi mà mua cái này á thì nó cũng lại là có thêm một cái vấn đề, đó là bây giờ mình lựa chọn sách ebook hay là mình lựa chọn sách cover. Thì thiệt ra thì nếu mà có tiền á thì mình cũng nên mua sách như vậy. Ebook thì đọc có vẻ là nó hơi chán cho lắm. Thiệt ra cái ebook á nó lại gắn với cái laptop hoặc là cái smartphone thì nó tiện cái là đi đâu các bạn đọc cũng được. Nhưng mà bị một cái á, trước khi mà xem sách á là bắt đầu xem cái Facebook đầu tiên, nên là hạn chế. Đó là những cái điểm lưu ý của mình. Ok, thì đó là những cái mà Tích rút ra được sau mười mấy tháng kinh nghiệm đi du học bên này. Thì tiết kiệm được cái gì mình tiết kiệm. Nó hay được một cái đó là đúng là cái việc mua sách đối với du học sinh nó cực kỳ là nặng đầu luôn. Khi mà mỗi lần mà qua đây học á, đầu kỳ á mà nghĩ tới cái tiền mua
Nên là hy vọng những cái cách của Tích có thể giúp cho các bạn sinh viên, các bạn tân sinh viên mà du học ở bên này á, hoặc ngay cả các bạn sinh viên ở Việt Nam cũng có thể là có một tí gì đó kinh nghiệm, rút kết kinh nghiệm cho bản thân của mình. Ok, cái clip ngắn như vậy chắc là cũng đủ dành cho mọi người rồi. Thì ok, nếu các bạn thấy cái clip này hay thì like, các bạn thấy cái clip này ngon thì share. Và đặc biệt là các bạn nhớ nhấn nút subscribe, đăng ký kênh cũng như là có cái chuông kế bên á, thì có thể theo dõi những cái nội dung sắp tới của Tích. Hy vọng mọi người sẽ đón xem nhiều cái nội dung của Tích hơn. Và cũng như là nếu mà những ai có những cái kinh nghiệm về cái việc mà mua sách ở bên này á, thì có thể lên comment ở dưới để chúng ta có thể cùng nhau trao đổi. Ok, thì mình là Tích Ray Gấu, not lazy be crazy. See you next time.